Cái này là cái video đầu tiên trong cái phần hướng dẫn của mẫu túi 78 đó các bạn. Tại vì cái phần bông nó hơi dài, mình sẽ cho nó là một cái video riêng nha. Còn những cái phần còn lại thì mình sẽ tính là phần 1, 2, 3 tùy theo cái độ dài của video. Còn cái này thì mình chỉ tách cái phần móc bông riêng để cho các bạn dễ theo dõi ha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái bông hồng ha. Thì ở đây các bạn sẽ sử dụng cho mình kim móc 3mm nha. Ở đây là số 5 trên không á, mà nó bị phai màu rồi. Kim 3mm ha các bạn. Bây giờ thì các bạn sẽ cái dòng 1 á, các bạn sẽ tạo cho mình cái vòng tròn ma thuật nha. Cái này là các bạn đã biết cơ bản rồi cho nên mình không có làm chậm cái phần cắt mũi móc nha các bạn. Móc lên cho mình 2 bính, kéo cái sợi này ra. Rồi các bạn sẽ móc cho mình 12 mũi ép. Ép là mũi kép đơn đó các bạn. Rồi tiếp theo nè, mình sẽ móc cái mũi dời là mũi kết thúc hàng ha. Hàng số 2 các bạn sẽ móc cho mình 12V. 12V là mình sẽ móc các bạn móc lên cho mình 2 mũi bính ha. Cái chân đầu tiên này nè. Cái này thì mình sẽ móc mũi móc nửa mũi phía sau thôi các bạn. Đây, móc cái mũi phía sau này ha, để mình chừa cái phần mũi phía trước. Một lát mình sẽ móc cái cánh bông nha. Đó, thì các bạn mỗi một chân như vậy thì mình sẽ móc vô là 2 ép nha. Các bạn nào mình mới học móc á, thì những cái mũi mà các bạn nhiều khi nhìn thấy như thế này các bạn cứ tưởng là một mũi nhưng mà không phải đâu ha. Mình mới học thì mình muốn chắc ăn nhất thì mình cứ đếm hàng nha. Cái phần dấu ngoặc ở phía sau á là 24, là nghĩa là móc xong cái hàng này thì mình sẽ có 24 mũi ép á, thì các bạn đếm lại cho đủ rồi mình sẽ móc mũi dời nha. Ở đây hai cái bính lên đầu tiên á là cái để mình tạo cái chiều cao của cái phần hàng này thôi, mình sẽ không tính nó là một mũi nha các bạn. Cái phần đó thì tùy người nha, có người ta sẽ móc lên 3 bính, người ta tính cái đó luôn là một mũi ép, còn mình là mình không tính thì mình chỉ móc 2 bính thôi, tùy theo mỗi người hướng dẫn, cho nên khi mà xem hướng dẫn của ai thì các bạn làm theo người đó cho chắc ha. Rồi tiếp theo hàng số 3 thì mình ghi chung ngoặc là 1F1V nhân cho 12 lần. Ở phía sau là tổng cộng cái hàng này mình tăng 12 mũi thì mình sẽ được 36 mũi nha các bạn. Rồi móc lên cho mình 1 bính, 2 bính. Rồi mình cũng móc nửa mũi phía sau thôi nha. Đó, mình sẽ móc 1 ép nè. Rồi, cái chân kế tiếp thì mình sẽ móc 1V nè. 1V là mình sẽ tăng mũi đó các bạn. 2 mũi vào cùng một chân móc ha. Đó. Rồi mình lại tiếp tục như vậy, 1 ép, 1V, rồi các bạn lặp lại đến hết hàng.
Rồi tiếp theo hàng số 4. Cái này không biết làm sao mình nói. Ví dụ như hàng số 4 này thay vì mình sẽ móc là 2F1V cho nó dễ á, đối với những người mới á, 2F1V ha, rồi mình nhân 12 lần, mình cũng vẫn sẽ là ra 48 mũi. Nhưng mà thay vì móc như cứ móc mà 2F1V, 3F1V tăng lên hoài á, thì thường sản phẩm nó có những mũi nhọn ngay chân cái chỗ mà mình thêm mũi á các bạn. Cho nên mình sẽ chia đều nó ra á các bạn. Là các bạn sẽ hiểu là mình cứ hàng vừa rồi là 1F1V đúng không? Thì hàng tiếp theo sẽ là 2F1V, hàng thứ ba sẽ là 3F1V. Nó cứ tăng dần lên hoài. Nhưng mà thay vì như vậy thì mình sẽ chia đều cái khoảng cách tăng ra, nó sẽ không bị mũi nhọn. Thì khi mà mình móc, mình để cái chạc nó chia đều ra như vậy thì có những bạn mới các bạn sẽ khó hiểu, các bạn nói sao mà nó lu bu quá, nhiều khi các bạn tăng lên nó hơi bị nhiều ha. Cho nên là các bạn sẽ biết là mỗi một hàng mình chỉ tăng đúng 12 mũi thôi nha. Rồi tiếp theo hàng số 4 nè, móc lên cho mình 2 bính, mình sẽ móc 1F, 1V, rồi 1F. Đó, như vậy là mình đã xong một cái cụm tăng mũi rồi, nhưng mà thay vì hai cái chữ F nằm sát nhau thì mình sẽ chia một cái đầu phía trước, cái phía sau ha. Rồi mình lại lặp lại cái cụm đó là 1F, 1V, rồi lại 1F. Rồi các bạn làm như vậy đến cuối hàng. Và thay vì làm như vậy thì các bạn hay bị quên á, thì sau khi mà mình móc 1V này xong thì các bạn cứ đếm 1, 2, 3 tăng mũi, 1, 2, 3 tăng mũi. Mình làm vậy đến cuối hàng xong rồi mình kiểm tra lại cái số mũi là được nha các bạn. Rồi mình sẽ móc mũi dời ha, kết thúc hàng số 4. Tiếp theo hàng số 5 thì các bạn sẽ móc cho mình là 3F1V nha. 1, 2, 3. Rồi mình sẽ móc 1V. Lặp lại cái cụm này nha các bạn. 1, 2, 3, 1V. Các bạn nhớ là những cái hàng nào mà có cái V cuối cùng, cuối hàng á, thì các bạn nhớ tăng. Mình hay bị quên cái chỗ đó hoài luôn, mà nó quên ngay chân cái chỗ này mới chết á. Khi mà mình móc cái hàng mới, mình móc đến đây mình mới phát hiện là mình sai á, thiếu mũi á, thì lúc đó là mình tháo lại nguyên hàng luôn. Rồi bây giờ các bạn móc mũi dời cho mình ha. Tiếp theo hàng số 6 thì các bạn sẽ móc cho mình là 2F, 1V, 2F nha. 1, 2. Rồi mình móc 1V. Lại tiếp 2F cho mình. Rồi xong cái cụm thứ nhất đó thì mình có là 6 mũi, các bạn móc thêm cho mình 11 cụm nữa ha. Nhớ cho mình là mỗi hàng mình tăng đúng 12 mũi thôi nha các bạn. Tại vì có một số bạn mới học móc, các bạn hay bị sai chỗ này, các bạn hỏi mình hoài à, cho nên mình nhắc lại hơi nhiều á, sợ là những cái mà chị em mình đã có kinh nghiệm móc nhiều thì các bạn cảm thấy hơi chán. Rồi sau khi kết thúc hàng vẫn là sẽ 2 mũi F nha các bạn. Theo cái cụm của nó là như vậy á. Các bạn nhớ giúp mình là
sau khi móc hàng nào thì cho nó chuẩn số mũi hàng đó nha, tại vì khi mình móc cái bông mình cần đúng cái số mũi để mình móc cái cánh nha. Rồi các bạn sẽ móc cho mình mũi dời. Tiếp theo hàng số 6 nè, các bạn sẽ móc cho mình là 5F 1V nha. Một, hai, ba, bốn, 5. Rồi móc cho mình 1V. Lặp lại nha, lặp lại cái cụm này ha. Các bạn nhớ là cái mũi cuối cùng tăng mũi nha các bạn, 1V. Rồi xong, kết thúc hàng này là mình đã xong cái phần nền bông rồi đó các bạn. Cái mũi này thì mình có cảm giác là nó không có tròn đều, nó hay bị mo gì, giống như là bị thiếu mũi á, nhưng mà thôi, mình móc theo tác giả mà. Bây giờ thì các bạn sẽ cắt cho mình sợi dây dài để mình ráp với lại phần thân túi nha các bạn. Cái vòng tròn này nè, nữa mình sẽ may với thân túi á, thì các bạn cắt cho mình hơi dài chút xíu. Kéo cái sợi ra luôn nha. Có thể mình buộc, lấy dây thun á mình buộc lại, hoặc là mình dùng kẹp, mình kẹp cố định lại ha. Rồi các bạn sẽ móc cho mình, bây giờ mình sẽ móc cái bông ha. Mình thì sẽ bắt đầu luôn từ cái chỗ này nè các bạn. Đây các bạn thấy là cái chỗ này là chỗ mối nối á, thì mình bắt đầu từ cái chân kế tiếp nè, cái chân đầu tiên đó. Rồi các bạn chừa một đoạn sợi dây dài cho mình nha, để mình một lát nữa mình giấu sợi xuống dưới á. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình hai bính hay mà hai bính đi. Bính này là như là cái mũi bính là cái mũi để tăng chiều cao thôi. Mình vừa móc mình vừa kẹp cái sợi thừa vô luôn ha các bạn. Rồi cái chân đầu tiên này các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi ép. Rồi móc thêm cái chân kế tiếp là cũng 2 ép luôn nha. Vừa móc vừa kẹp cái sợi thừa luôn ha. Rồi cái chân kế tiếp là cái chân thứ ba đó, mình cũng móc 2 ép luôn. Là mình sẽ được 6 ép như thế này ha. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình hai bính ha. Quay lại mỗi một chân như thế này thì các bạn sẽ móc cho mình là 2 ép nha các bạn. Mình ghi ở trên màn hình là 6V đó, có nghĩa là mỗi một chân là mình sẽ tăng mũi hết. Nói thiệt là cái bông này thì mình tham khảo nhiều kênh đó, nhiều kênh hướng dẫn rồi, thì mình thấy cái kênh của cái hình như là gì ta, cái kênh của người nước ngoài tên gì ta, Crochet Man gì đó các bạn, người đàn ông đang móc gì đó, thì thấy hướng dẫn dễ hiểu á các bạn, dễ hiểu dễ làm ha. Cái bông mình thấy cũng đẹp á, cho nên là mình quyết định làm theo cái video đó. Hồi đầu lúc mình móc mình nghĩ là cái bông này
khó móc á, kiểu thấy nó lần ngoằn khó móc á. Nhưng mà xem video đó xong rồi mình thấy rất là dễ hiểu. Đáng lý ra thì mình phải recommend cho các bạn cái kênh đó đó, để các bạn xem, ủng hộ tác giả, ủng hộ cái chủ kênh. Nhưng mà nhiều bạn mới học thì nhiều khi xem không có sub tiếng Việt á, nhiều khi cũng khó làm ha. Như cái chân này nè là cái chân của cái mũi dời, cho nên mình không có tính ha các bạn. Mình sẽ đếm bỏ cái chân này nè, mình sẽ đếm qua 1 2 3, mình sẽ móc mũi dời vào cái chân số 4 nha. Rồi các bạn kéo qua cho mình luôn, móc lên cho mình một bính. Bây giờ mình sẽ móc cái mũi đơn ngược trở lại nha, tạo cái viền cánh hoa đó. Rồi cái này nó hơi khó cho mấy bạn mới nè, móc xong nhiều khi nó cứ tuột ra tuột vô hoài à. Móc từ từ thôi ha. Mình hay bị ngoéo gì cũng được, mà ngoéo gì cũng được nhưng các bạn, cái nào mình tiện thì mình ngoéo thôi. Cái phần móc ngược này là bao nhiêu mũi ta? 6 x 2 12 mũi á. Các bạn nào mình chưa quen tay thì cái mũi cánh viền này nó sẽ không có được đều cho lắm á, nó sẽ cái lớn cái nhỏ, tại vì do cái sợi dây mình sắp cái sợi dây nó không có đều nhau á, nó sẽ bị nó không có nằm đồng loạt với nhau, không biết nói diễn tả sao luôn. Từ từ rồi sẽ quen thôi. Rồi cái hai cái bính lên mình không có tính là một mũi, cho nên mình không có móc nó nha các bạn, mình chỉ móc những cái mũi ép của mình thôi ha. Rồi bây giờ thì mình sẽ móc mũi dời. Bỏ 3 chân ha. Đây là cái chân móc của mình nè, mình sẽ bỏ tiếp 1 2 3, mình sẽ móc vào cái chân số 4 nè, móc mũi dời cho mình ha. Xong cái cánh thứ nhất rồi, cánh thứ hai các bạn sẽ móc lên cho mình 2 bính. Mình móc vô cái chân mình vừa móc mũi dời luôn nha các bạn, mình sẽ móc là 2 mũi ép. Mình ghi là 3V là các bạn biết là sẽ có 3 chân móc, mỗi một chân là mình sẽ móc 2 ép nha. Rồi cái chân kế tiếp, nhiều khi cái sợi của mình nó hơi nhỏ cho nên móc cái này hơi khó thấy ha. Rồi cái chân cuối nè các bạn, thì nó sẽ là cái chân đầu tiên của bên cái chân cuối cùng móc mũi dời bên cái cánh này đầu tiên á. Đó, các bạn sẽ thấy là nó liền lạc với nhau ha, chứ nó không có khoảng cách đó. Rồi xong 6F này rồi các bạn sẽ móc lên cho mình 2 bính, quay lại mình sẽ móc 6V. Mình chưa có thuộc này đâu, tại vì mình móc ít đó, mình móc mới được có 1-2 bông cho nên mình chưa có thuộc cái công thức, phải về nhìn sổ hoài, nhìn sổ lại nhìn video ha. Các bạn nào mà thấy mình hướng dẫn không được mượt mà thì các bạn thông cảm giúp mình nha. Cái phần bông này các bạn có thể là tham khảo nhiều kênh khác, kênh nào cảm thấy dễ làm dễ hiểu thì mình cứ làm tới thôi. Cái gì mà mình kiểu như mình không có nằm lòng nó thì mình sẽ không có tự tin lắm. Rồi bây giờ sẽ móc mũi dời ha. Các bạn sẽ nhìn thấy là đây là cái chân móc của mình nó hở lên cao nè, các bạn nhìn thấy là 1 2 3 ba cái chân ở dưới á, thì mình sẽ móc mũi dời vào cái chân móc của cái cánh thứ nhất nha các bạn thấy không? Cánh thứ nhất nè, cái chân của nó nè, mình sẽ móc vào đây nè ha. Mình thấy là cái này kiểu như nó liền lạc cánh này qua cánh kia với nhau luôn á, chứ nó không có bị tách rời đâu. Đó,
Bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình một bính, sau đó mình móc mũi viền ngược trở lại nha, 12 mũi phải không ta? 6 nhân 2 12. Thường là những cái mũi viền ở phía trên đó, nó theo cái đường phía dưới cho nên mình ít khi mình đếm mũi á các bạn. Rồi tiếp theo thì mình sẽ móc mũi dời kết thúc cái cánh thứ hai này nha. Thì nó cũng sẽ kết thúc ngay cái chân móc của cái cánh thứ nhất đó các bạn. Thì như nguyên tắc của người ta nói là 1 2 3. Đó, mình sẽ móc vào cái chân số 4 là cái chân của cái cánh thứ nhất á. Đó, cái mũi này nè. Các bạn nhớ là cái mũi số 4 này là cái nút dư của mình móc bị dời đó các bạn, cho nên không được tính vào nha. Tính vào là nó bị, các bạn nói ủa sao nó bị dư mũi ta. Mình móc vào cái chân của cái cánh thứ nhất nè. Đó, vậy là xong một cánh một cái dòng hoa đi. Tiếp theo mình sẽ móc 2 bính cho nó lên trên đây. Rồi mình cũng sẽ bắt đầu từ cái chân thứ nhất của cái dòng số 2 nha. Rồi móc cho mình một mũi dời. Các bạn lại móc tiếp cho mình 2 bính. Rồi các bạn sẽ móc cho mình mỗi một chân á là 3 mũi ép nha. Mình có 3 chân như vậy là mình sẽ móc cái này 9 mũi nha các bạn. Cái mũi W mình ghi cái tên W là mình ghi là 3 mũi ép vô một chân đó. Tổng cộng mình có 9 mũi ha. Rồi giờ lên hàng thứ hai này các bạn sẽ móc lên cho mình 2 bính. Quay lại mỗi một chân thì mình sẽ tăng 2 mũi. Như vậy là cái hàng này mình sẽ có 18 mũi nha. Ây da, quên. Mình xem là như tác giả người ta dùng cái kim băng đánh dấu á, người ta đánh dấu từng cột sẵn á các bạn, cho nên là khi mà móc tới đâu á các bạn theo cái đánh dấu đó rất là dễ móc luôn á. Đợi xíu để mình xem lại video. Sau khi móc xong cái cánh này thì mình sẽ dùng cái kim băng đánh dấu ha. Như vậy nó sẽ rõ ràng hơn, dễ làm lắm luôn á. Hồi đầu lúc mà mình xem cái video hướng dẫn móc cái bông này mình bối rối dữ dằn luôn các bạn ơi. Nói chuyện hồi quên tăng mũi. Mình nghĩ chắc cái video móc cái bông này siêu dài luôn á. Rồi sau khi móc cánh thứ nhất xong ha, các bạn sẽ dùng đánh dấu để mình đánh dấu nha. Các bạn sẽ đếm nè. Đây là cái chân mình vừa móc rồi, mình không có tính ha. Mình sẽ đếm nè, 1 2 3 4 5. Bỏ qua 5 cái chân này, các bạn móc đánh dấu vào cái chân số 6 nha. Sau đó các bạn sẽ bỏ qua một chân, các bạn đánh dấu vào cái chân kế tiếp. Có nghĩa là 3 mũi này là mình móc cái cánh bông đó các bạn.
Rồi mình sẽ đếm tiếp nha, bỏ qua 5 chân nè, 2 4 5, móc vào cái chân số 6, đánh dấu, bỏ thêm một chân nữa, đánh dấu vào cái chân kế tiếp nữa. Rồi các bạn sẽ đếm lại cho mình là từ cái chỗ cánh mà mình vừa móc xong nè là sẽ có 5 mũi nữa các bạn. 2 4 5. Các bạn nhắc cái chân này không có đếm nha. Không nhắc nữa nha. 2 4 5, đó là vừa đủ luôn ha. Cái dòng số 2 này mình sẽ có 3 cánh. Rồi bây giờ mình chỉ cần mình móc ngay cái chỗ mình đánh dấu là được á các bạn, khỏi cần phải đếm lại á. Móc vô cái đánh dấu màu xanh này nè. Móc mũi dời cho mình. Rồi móc lên một bính. Mình móc ngược lại 18 mũi đơn viền ha. Rồi, bây giờ thì các bạn cứ móc vào cái chỗ mình đã đánh dấu á. Một mũi dời. Sau đó các bạn móc lên cho mình 2 bính. Móc tiếp cho mình 3 mũi ép vô trong cái chân này. Rồi, cái chân kế tiếp cũng là 3 ép luôn nha. Mình ghi cái công thức là 3W, nghĩa là 3 cái chân liền tù tì nhau thì mình đều móc 3 mũi ép vô ha. Rồi xong, các bạn móc lên 2 bính, quay lại mình móc 9V nha. Rồi các bạn sẽ móc vô cái chân của cái cánh thứ nhất này các bạn. Móc cho mình một mũi dời. Rồi móc lên một bính ha, lại móc viền tiếp. Rồi mình móc vô đây. Móc lên 2 bính. Rồi móc cho mình 3W ha. Cái chân số 3 là các bạn thấy nó nối chung với lại cái cánh số 1 đó. Rồi cái hàng số 2 móc lên cho mình 9V. Rồi mình sẽ móc cái mũi dời vô trong cái chân này nha các bạn. Chắc các bạn móc xong mấy cái cánh này cũng đã quen cái cách móc rồi ha.
Rồi mình móc viền trở lại nè. Rồi mũi dời mình sẽ móc vào cái chân này. Móc lên cho mình 2 bính, mình sẽ móc dời lên cái dòng kế tiếp nha. Tiếp theo cái dòng cánh số 3 ha, mình sẽ móc lên 2 bính. Sau đó các bạn sẽ móc cho mình 3 W tiếp nha. Ui. Cái sợi này nó xe dẹp cho nên nó xoắn dữ lắm luôn á. Mình để vậy mình móc luôn chứ hơi đâu mà chỉnh đấy các bạn. Một phần là do mình đã tháo ra, mình tháo ra xong mình cuốn mình móc lại cho nên các bạn thấy cái sợi dây của mình xoắn dữ lắm luôn ha. Rồi các bạn móc lên 2 bính, quay lại mình sẽ móc 9V. Rồi các bạn, mình sẽ dùng cái đánh dấu mình làm tiếp ha. Đây các bạn sẽ đếm cho mình nè, 1 2 3 4 5 6. Bỏ qua 6 chân nha, mình sẽ đánh dấu vào cái chân số 7. Rồi, ở đây mình lại bỏ tiếp một chân, mình đánh dấu vào cái chân kế tiếp. Tiếp tục 2 4 6, đánh dấu vào cái số 7. Bỏ một chân, đánh dấu vào cái chân kế tiếp. 2 4 6. Rồi, bỏ một chân đánh dấu vào cái chân kế tiếp. Bây giờ mình sẽ đếm lại xem là cái số mũi còn lại có phải là 6 mũi không nha. 2 4 6, chuẩn chỉ. Rồi bây giờ móc tiếp nha. Móc mũi dời vào cái chân số 7. Rồi móc viền ngược trở lại ha các bạn. Nói chung là cái cánh bông từ bây giờ là nó sẽ như vậy hoài, các hàng sau vẫn như vậy hoài luôn á. Quan trọng là cái cách cái mũi mà mình để đặt để móc cánh á, thì nó sẽ thay đổi ha các bạn. Rồi các bạn sẽ móc tiếp cho mình 3 W.
Móc lên 2 bính, sau đó mình quay lại mình móc 9V nha. Rồi cái này mình sẽ móc dời vào cái chân móc của cánh thứ nhất nè. Rồi móc lên 1 bính, các bạn móc viền ngược trở lại nha. Rồi còn 2 cánh còn lại thì các bạn cách làm tương tự như vậy ha. Mình thấy cũng khá là dễ hiểu á, cho nên mình nghĩ là các bạn sẽ làm được nha. Ở đây đã có những cái chỗ đánh dấu sẵn rồi á, với lại khi mà mình móc dời mình chỉ việc móc vào những cái cánh mà mình đã móc rồi á, nó cứ liên kết với nhau như vậy hoài. Xong như vậy là dòng số 3 này mình đã được 4 cánh bông ha. Rồi xong cái dòng số 3 rồi ha, được 4 cánh nè. Tiếp theo cái dòng số 4 các bạn sẽ móc lên cho mình 2 bính, rồi mình móc mũi chuột vào cái một chân thứ nhất ha. Rồi cách làm tương tự như vậy đó bạn, 3W. Hàng số 2 mình sẽ móc 9V. Rồi bây giờ thì mình sẽ dùng đánh dấu ha. Các bạn sẽ bỏ cho mình 5 chân nha. 1 2 3 4 5. Đánh dấu vào cái chân số 6. Rồi cái này mình bỏ qua một chân, mình làm lại nha. Nhớ là bỏ qua 5 chân nha các bạn. Trời đất. Rồi các bạn kiểm tra cái số mũi còn lại có phải 5 không nha. 2 4 5. Ok. Xíu nó tụt nữa. Rồi các bạn móc tiếp cái cánh số 2 nha.
Rồi tương tự như vậy thì các bạn làm thêm 4 cánh còn lại nha. Rồi đến cái dòng 1 2 3 4 5, cái dòng số 5 thì các bạn sẽ đánh dấu cho mình ha, đánh dấu trước đi rồi mình móc sau ha. Đó, cái chân đầu tiên nè, 1 nè, mình bỏ qua cái chân số 2 ha. Rồi các bạn sẽ bỏ qua cho mình 6 chân nè, 2 4 6, đánh dấu vào cái chân số 7 nha. Bỏ tiếp qua một chân. Rồi ở đây thì các bạn bỏ qua cho mình 5 chân thôi nha. 2 4 5, 2 4 5, đánh dấu vào cái chân số 6. Bỏ một chân. Rồi ở đây các bạn sẽ bỏ qua 6 chân nha. 2 4 6, đánh dấu vào cái chân số 7. Bỏ một chân. Nói chung nó cứ xen kẽ đến cuối hàng luôn đó các bạn. 2 4 5, 2 4 6, 2 4 6, đánh dấu vào cái số 7. Bỏ cái chân kế tiếp. 2 4 mấy à, quên, 2 4 6 không, 2 4 5, đánh dấu vào cái chân số 6. Rồi bỏ một chân, đánh dấu vào cái chân kế tiếp. Rồi các bạn kiểm tra ở đây của mình sẽ có 6 chân nha. 2 4 6 nha. Nó sẽ dư 2 4 5. Cái dư cũng không phải, nói chung là theo cái phần chạc nó như vậy á. Rồi các bạn sẽ bóc lên cho mình 2 bính. Rồi cái công thức móc thì tương tự giống như những cái cánh trước thôi, mình không có hướng dẫn kỹ nữa nha các bạn. Rồi những cánh còn lại các bạn cứ theo những chỗ mà mình đã đánh dấu xong rồi á, rồi mình móc tiếp ha. Rồi mình đã xong cái dòng số 5 rồi. Tiếp theo cái dòng số 6 này á thì mình sẽ đánh dấu trước khi móc luôn ha. Rồi mình sẽ đánh dấu cái thứ nhất nè, cái thứ hai thì mình bỏ qua một chân á. Rồi các bạn bỏ tiếp cho mình 2 4 6, đánh dấu vào cái số 7 nha. Rồi bỏ qua một chân. Các bạn lặp lại đến hết dòng ha. Cái này thì nó đều nhau á, bỏ qua 6 chân á. Rồi đến cái cuối cùng là các bạn thấy nó cũng sẽ còn 6 chân nha. Rồi mình sẽ móc lên 2 bính. Tiếp tục móc những cái cánh bông như những cái dòng trước nha các bạn.
Rồi tương tự như vậy các bạn móc đến hết vòng nha các bạn. Rồi ở đây mình đã móc xong cái dòng cuối cùng rồi ha các bạn. Ở cái hàng ngoài này là mình chừa cái hàng để mình ráp vô trong cái thân trước của túi đó. Cái sợi này mình cắt không quá dài nha, để đây một lát mình giấu sợi thừa là được ha. Còn cái sợi này nè, các bạn dùng cái kim móc á, các bạn kéo xuống dưới, coi nó gần với cái lỗ nào thì mình kéo xuống nha. Rồi mình buộc lại luôn ha. Các bạn sửa cái cánh lại cho nó theo ý mình ha, cho cái form nó đẹp xíu.